thì chúng ta bước tới phần tiếp theo, đó là chúng ta sẽ có phần giao lưu cũng như là chia sẻ kinh nghiệm về những cách làm phim ngắn, cũng như là cụ thể hơn đó là cách làm bộ phim Xe tải của bố từ đạo diễn. Thì tôi xin được giới thiệu tóm tắt tiểu sử của thầy Mauricio Osaki. Thầy Mauricio Osaki là nhà làm phim người Brazil, cũng như là thành viên Viện Hàn Lâm Khoa học và Nghệ thuật Điện ảnh Hoa Kỳ. Thầy đã nhận bằng thạc sĩ nghệ thuật MFA tại trường NYU Tisch School of the Arts Asia. Thầy Mauricio Osaki là đạo diễn của bộ phim ngắn Xe tải của bố. Bộ phim này các bạn vừa xem xong đã chiêu du hàng trăm liên hoan phim và giành giải phim ngắn xuất sắc nhất tại giải thưởng của Viện Hàn Lâm Điện ảnh Brazil, cũng như là Brussels Short Film Cinequest, San Jose Film Festival, Brooklyn Film Festival, Bermuda International Film Festival, Palm Springs International Short Fest. Và thầy hiện đang giảng dạy tại ngành quản trị công nghệ truyền thông và ngành phim của Đại học Hoa Sen. Giờ tôi sẽ gửi lời chào thầy ha. Hello Mao, so it's just an honor to have you today. After screening of your film, we're going to have the Q&A. So I'm going to start the few first question first before the question from the audience. Okay, do you want to say anything to the audience? Xin chào. It's a pleasure to be here live from Funyuan in this lockdown. I hope everyone is doing well and stay safe with their family. And I hope we can meet the students soon. Ok, tôi xin được dịch vắn tắt lên phần trả lời của thầy ha. Hôm nay tôi sẽ làm thêm nhiệm vụ đó là phiên dịch. Thì thầy gửi lời chào các bạn. Trong khi chúng ta đang bị lockdown thì tôi rất là mong các bạn sẽ luôn an toàn. Và tôi hy vọng là sẽ được gặp các bạn sớm khi mà chúng ta quay trở lại trạng thái bình thường mới. Okay, Mao, so I'm going to have the very first question for you because this is a really normal and popular question for every single director. I would love to ask what is the starting point of your film, My Father's Truck, Xe tải của bố. Tôi sẽ hỏi thầy Mao cũng như đạo diễn Mao. Câu hỏi đầu tiên đó là cái khởi nguồn cũng như là vì sao thầy lại làm bộ phim Xe tải của bố. For me, when I start a project, I start with the characters and a situation, and a dramatic situation. And in this film, my initial idea was to write a project for Japan, because my father is Japanese, and since I was in Asia, I want to make a film in Japan. Okay. Thật ra thì đối với tôi thì cái ý tưởng ban đầu nó luôn xuất phát từ nhân vật cũng như là những cái tình huống kịch tính từ trong cái bộ phim. Và cái ý định ban đầu của tôi là muốn làm một cái bộ phim, bắt đầu một cái dự án ở Nhật Bản, bởi vì bố của tôi là người Nhật Bản, tôi làm có một nửa dòng máu ở châu Á. But then was a big problem because when I talked to my classmates, also Japanese, and she told me the cost to make the short film in Japan, I was like, oh my God, I don't think I can go. It's too complicated. Và thật ra thì tôi có rất là nhiều những cái bạn học cùng lớp là người Nhật Bản, và khi nói chuyện với cô ấy thì cô ấy nói là đừng nói làm phim ở Nhật, tại vì mọi thứ liên quan đến sản xuất thì nó sẽ rất là phức tạp. And then I had a friend, also my classmate. He was a photographer, and he was in Hanoi for a photo series. And then he invited me to come for a weekend in Hanoi. Và cũng có một cái người bạn cùng lớp khác, thì cái bạn này lại là nhiếp ảnh, làm nghề nhiếp ảnh, và bạn ấy lại ở Hà Nội, và bạn ấy đã mời tôi đến Hà Nội để ở và tham quan trong vòng một tuần lễ. So my father, he's a mining engineer, the engineer who works with the rock. And when I was a kid, we lived during half of our life in the middle of the forest, or in the countryside, in the mountains, and in the middle of these areas where usually it's just like countryside and mountains. Bố tôi thì thật ra là một cái nghề, tôi tạm dịch là liên quan đến kỹ sư, liên quan đến thợ mỏ. Thì chúng tôi thường xuyên là ở trong rừng, ở những nơi rất là xa, ở vùng quê, rất là gần rừng và gần hồ, những vùng núi. And then when I was traveling in Hoa Binh, in all these areas around the northern Vietnam, it reminds when I travel with my father in the northern of Brazil, because there's these mountains and the forests, and I see a lot of rock work. That's exactly the work my father does.
and all this dust and the trucks passing. Và khi mà tôi đi đến Hòa Bình thì cái cảnh quan ở đó nó gợi nhớ cho tôi đến cái nơi mà bà cha tôi sống và chúng tôi đã đi và trải qua cùng với nhau. Ở đó thì có rất là nhiều đá và núi ở vùng miền Bắc của Brazil. Nó đã gợi nhớ tôi về cái vùng của cha tôi ở. And the film I wrote for Japan, the short, I was thinking it was a completely different story, but was still a story about father and son, and this cultural and sensibility difference. Because growing up in Brazil with my father family, Japanese, was always very complicated and complex for me. Cái câu chuyện mà tôi viết mà dự định làm ở Nhật Bản thì đó là một cái câu chuyện khác, nhưng mà nó vẫn là cái câu chuyện về mối quan hệ giữa cha và con, về những cái sự tương phản về văn hóa, cũng như là bởi vì tôi biết được là cha tôi thì là nhà tôi thì là ở Nhật Bản, và những cái tình huống cũng như là cái mối quan hệ ở gia đình ở Nhật Bản thì nó phức tạp hơn rất là nhiều so với cái sự hiểu biết của tôi. So, for example, my grandma couldn't speak Portuguese, and I don't speak Japanese. So there was always this non-communication. When we go there, I go to her house, but we can communicate not with the language, but through the food and other ways. And a professor of mine encouraged me maybe to try to do my story in Vietnam. And then since I have all these similarities of growing up, and then I decided to write the story My Father's Truck in northern Vietnam. Thật ra thì bà tôi cũng như với tôi thì chỉ có cách để mà communicate, giao tiếp với nhau qua chủ yếu là đồ ăn, thức uống và ẩm thực, cũng như là vẫn nhiều cách khác. Bởi vì thì tôi thì không có nói tiếng Nhật, mà bà tôi thì lại không có nói tiếng Bồ Đào Nha, cho nên là cái cách duy nhất để giao tiếp đó là qua ẩm thực và nhiều cái phương thức khác nữa. Cùng lúc đó thì một vị giáo sư ở trường của tôi đã khuyến khích tôi sẽ làm cái bộ phim ngắn này ở Việt Nam, đặc biệt là ở vùng miền Bắc của Việt Nam. And then first I wrote the story about father and son in Hanoi, and they wouldn't talk. And the script was about this father and son who cannot get along, but I wasn't very happy. So I decided to place the story 10 years back when the son was a boy and the father is still young, and they traveled together. And that's when the first draft of My Father's Truck came. Thật ra thì lúc đầu cái ý định của tôi đó là về một cái người con trưởng thành và một người bố mà họ không có thể nào có một cái mối quan hệ nó không có được suôn sẻ, và họ không giao tiếp được nhiều cho lắm, và nó diễn ra ở Hà Nội. Tuy nhiên thì tôi đã suy nghĩ lại và tôi quyết định đó là mình sẽ cho cái câu chuyện nó thụt lùi lại 10 năm, tức là khi cái cậu con trai còn nhỏ và cái người bố thì vẫn là một cái người trẻ. Và đó là cái khởi nguồn đầu tiên của My Father's Truck, xe tải của bố. Yeah, thinking now, I think the very first idea was like my Japanese script was a father and son in a restaurant in Tokyo, and then the very first idea of My Father's Truck was father and son work in a restaurant, and then when I placed the story like 10 years back, was the little kids and the father traveling together. Cái ý tưởng đầu tiên đó là cái mối quan hệ này nó sẽ diễn ra ở trong một cái nhà hàng, chủ yếu là ở một trong cái nhà hàng. Yeah, and then just in the last minute when we were doing the casting, the filmmaker, Hoàng Vít, she was helping, and then she showed me many kids, even the kids from Bidangse, from Phandanzi. And then I wasn't very happy, and they think I'm very picky. And then Deep said, like a bit joking, "Oh, maybe I show you Vietnamese girl then." And then I say, "Okay, let's see the Vietnamese girl as a joke." And then we see this girl, and I just love it. This little girl named Mai Thi. Thật ra thì cái ý tưởng ban đầu là làm với lại một cái cậu bé. Tuy nhiên thì lúc mà chúng tôi làm casting ở Hà Nội á, thì chúng tôi gặp khá là nhiều những cái cậu bé, và dưới sự cái giới thiệu của nữ đạo diễn Hoàng Điệp thì trong đó có cả cậu bé đóng phim Bi Đừng Sợ của đạo diễn Phan Đăng Di nữa. Nhưng mà không hiểu vì lý do gì thì tôi vẫn chưa cảm thấy hài lòng với những cái gương mặt cậu bé mà tôi đã được thấy. Thì đạo diễn Hoàng Điệp có gợi ý là hay là bây giờ mình sẽ thử tìm các cô bé thay vì là những cái cậu bé. Lúc đầu nó cũng chỉ là một cái lời nói đùa thôi, tại vì là mọi người nghĩ là tôi khó tính quá.
Tuy nhiên thì tôi đã bắt đầu đi gặp những cái diễn viên là những cái cô bé. Okay, I know I gave a very long answer, but I just want to explain how a Brazilian Japanese filmmaker came to live in Vietnam, and this short film was the start. This script was the start. Yeah. Thật ra thì tôi nghĩ là tôi nói cũng hơi dài, nhưng mà tôi nghĩ nó sẽ là một cái phần tiền đề rất là thú vị về vì sao mà một cái nhà làm phim Brazil mà lại quyết định là làm phim và sau đó chuyển sang sinh sống ở Việt Nam. Cho nên tôi nghĩ là tôi muốn dài dòng một chút. And this story, although I'm from Brazil, my father is Japanese, is still very close to me. It's still very personal because it's part of the way I grew up and part of my personal story. Yeah. Mặc dù đây là cái câu chuyện diễn ra ở Việt Nam, nhưng mà nó rất là riêng tư, nó hoàn toàn là liên kết và gắn chặt với tôi, với câu chuyện giữa tôi và bố tôi, bởi vì đó là cái cách mà tôi đã trưởng thành. Yeah. Thank you. It's a really like thoughtful question answer from you. So I think I would love to start the second question. Maybe I should check if we have another question from. Okay. Maybe I will save this later. We got one question from the audience. Okay, so my second question is that I understand that like working. First time working in Vietnam as a director, and then you have to communicate with like all of the film crew, especially the young actress and the actor of the film, and then you have a big like language barrier because they for sure they don't speak English. So like I would love to hear like your experience like directing like Vietnamese actors back then. Câu hỏi của tôi dành cho Mau đó là tôi biết là khi mà mình là một người nước ngoài mà phải làm việc ở môi trường khác thì nó rất là khó, bởi vì là sẽ có những cái rào cản về ngôn ngữ, đặc biệt khi mình làm đạo diễn mà mình phải chỉ đạo diễn viên bằng một cái ngôn ngữ khác, đặc biệt là một cái ngôn ngữ trung gian như tiếng Anh nữa. Thì tôi muốn hỏi là những cái khó khăn về việc làm việc với diễn viên cũng như là thành viên đoàn của Mau. Yeah, I'm very thankful to Hoàng Diệp and Phan Đan Di who helped me because they introduced me to An, the actor, and I think I was very lucky because he's an actor who comes from theater, and then we just talk about the story and the character, and once he understood about the character and the story, then I let him also to bring his personality to the character. And with the girl was, I think she was just the what we call the glass half full, you know, because she loves animals as well, and she would speak perfectly English, and she was so smart, and she would just understand what we are doing and had a great sensibility. Đối với cái kinh nghiệm này thì tôi rất là cảm ơn đạo diễn Nguyễn Hoàng Điệp cũng như là đạo diễn Phan Đăng Di vì đã giới thiệu cho tôi diễn viên Trung Anh. Thì đó là một diễn viên rất là tuyệt vời. Khi mà tôi làm việc với Trung Anh thì tôi chỉ nói chuyện và về nhân vật, và sau đó khi cả hai đều đã nói chuyện với nhau khá lâu và đều hiểu về nhân vật rồi thì tôi để cho Trung Anh được thỏa sức thổi cái cá tính của mình vào trong cái nhân vật. Cũng như là đối với bé gái thì đó giống như là một cái điều kỳ diệu, tại vì là tôi gặp được một diễn viên nhí rất là yêu động vật, rất là mê chó mèo và nói tiếng Anh thì cực kỳ là tốt, và đặc biệt là cô bé này rất là hiểu cái việc mà chúng tôi đang làm là việc gì, cho nên cái việc hợp tác này rất là tốt. And I think another aspect is for me growing up when I visit my grandma. For example, we don't speak the same language, even though she's my grandma, very close, and we're in the same country. And then I sit in her house, and for me it looks so different because a bit Japanese, Brazilian, and she brings me this food she makes that maybe it's the food she thinks Japanese, but made in Brazil. And then there's other ways to communicate. And I also use that in the film. The scene I like the most is when the girl comes and brings also the food to the father, and the father doesn't want to eat, but we understand what's going on, not necessarily through the spoken language. Thật ra thì nó cũng đến từ cái trải nghiệm cá nhân của tôi, như tôi đã nói với các bạn thì là tôi với lại bà nội của tôi ở Nhật Bản thì không có nói cùng một ngôn ngữ,
mà chúng tôi chỉ giao tiếp với nhau chủ yếu là qua thức ăn. Mỗi ngày bà tôi đều mang đến một cái thức ăn nào đấy. Tôi thì là một cái người đến từ Brazil, bà tôi thì Nhật Bản, chúng tôi giao tiếp qua đó. Và đó cũng là cái cách mà tôi đã học để mà giao tiếp với lại các diễn viên ở trong phim. Cũng như là có một cái cảnh ở trong phim mà tôi đặc biệt thích, đó chính là cái cảnh mà cô bé đã mang cái bánh đến cho người bố và người bố thì không ăn. Đối với tôi thì cái cảnh đó thì nhân vật không nói điều gì nhiều, nhưng mà chúng ta có thể hiểu rất là nhiều mối quan hệ giữa bố con và câu chuyện này qua cái cảnh đó. And even my father, he attended Japanese school until he was, I think, because they live in the farm and they're very poor, so they just live in the Japanese community. And just when I think he's 12 and his family moved to the city, then he joined the Brazilian school. So even now, the way he talks, I mean, he speaks fluent Portuguese, and but still like a bit difficult, the communication. It's not like my mother, who is from a Brazilian family and very Latin blood and talks a lot. My dad would always talk very little. So like your dad moved to he stayed in Brazil since he was very young? Yes, he was born there, but they live in the Japanese community. Okay. And just when he was, I think, attend the 5th grade in school, then he moved to the city to learn Portuguese because he had to join the school for going to college. Bố tôi thì cũng là một cái người sinh ra ở Brazil, cho nên bà lại sống trong cái cộng đồng người Nhật Bản ở Brazil, cho nên thật ra bố tôi cũng có một cái trải nghiệm như vậy. Tức là tuy sau này đã nói thuần thục tiếng Bồ Đào Nha, nhưng mà vẫn có một cái chút âm hưởng Nhật Bản ở trong đó, và ông cũng mất khá nhiều thời gian để mà có thể học nói tiếng Brazil. What I mean that maybe help the students is like, with my father, I have always to observe more than listen to him to understand what he means. And when you make the film, I think in directing the actors, you need to watch the actors, because what they say sometimes is not what they mean. And that's how the subtext come, and how directing actors is so important, because you really need to watch them and see what they're trying to say with their body, the way they move, and what they're doing. Cái ý của tôi ở đoạn này đó là tôi thường xuyên là thay vì là để muốn biết ý của bố tôi thì tôi cũng phải quan sát bố tôi, thay vì là tôi phải nghe những gì ông nói. Nó cũng giống như là cái mà chúng ta đạo diễn, diễn viên mà thôi. Đôi lúc là diễn viên nói ra một đằng, nhưng thật ra là họ lại có những cái ý khác, họ muốn mang một cái ý nghĩa khác, họ thật sự là muốn nói một điều gì khác. Đó là cái cách mà chúng ta phải thật sự luôn luôn quan sát vị diễn viên để mà chúng ta có thể chỉ đạo diễn xuất họ. Even now, I live in Funyuan. There are not many foreigners here. And then I go around my neighborhood, and I know all the aunties, uncles who have the shops, and I can get along with them and survive well. And I don't find it difficult at all, because I just go observe and talk a little, and then I can get by. Ok, nó cũng là giống như bây giờ cái kinh nghiệm của tôi hiện tại đang ở quận Phú Nhuận, thì quận này thật ra lại không có nhiều người nước ngoài sống, và để mà đi lại xong rồi tiếp xúc và thân thiện với lại tất cả những cô dì chú bác ở trong khu vực tôi sống, thì cái cách tốt nhất đó là tôi phải thật sự quan sát cái cuộc sống, và sau đó tôi có thể bắt đầu chit chat với họ. Thì từ đó thì tôi có thể là có thể bắt đầu mua mọi thứ, tôi có thể gọi đồ ăn một cách dễ dàng hơn. And just going back to the actors, I think Chunan, because he's an actor who comes from theater, who likes to study the character. I think on the set, I don't need to talk much to him. But before the film, we meet for coffee and we discuss a lot. Oh, this is the type of the guy. That's how he eats inside him. And then he understands. And then he brings to life the character. Cái kinh nghiệm của tôi khi làm việc với diễn viên, ví dụ như diễn viên Trung Anh, thì chúng ta đều biết là diễn viên Trung Anh thì có cái background, cái nền tảng là từ sân khấu, cho nên đó là anh ấy rất là thích để phân tích nhân vật. Chính vì vậy thật ra khi mà ở trên set đó, thì tôi không có nói nhiều với lại diễn viên Trung Anh, mà thật sự mà mọi thứ đã được chuẩn bị trong quá trình casting và tiền kỳ rồi, thì tôi có thể là có những cái buổi cà phê nói chuyện, phân tích về nhân vật, nói sâu hơn về cái hoàn cảnh của nhân vật, lịch sử nhân vật, cái cách mà nhân vật ăn uống như thế nào, thì tất cả mọi thứ nó biểu hiện ra ngay từ lúc đó, và nó sẽ hiện ra vào lúc diễn xuất ở phần sản xuất. Yeah. Okay, so maybe I will start checking the question. Okay, so this is the first question. Okay, chúng ta sẽ có cái câu hỏi đầu tiên dành cho thầy Mau.
Khi có một sản phẩm tuyệt vời như xe tải của bố thì những sản phẩm sau đó hẳn sẽ có nhiều áp lực và kỳ vọng hơn. Vậy thầy đối mặt với những áp lực và kỳ vọng đó như thế nào? Nếu sản phẩm tiếp theo không nổi bật hơn sản phẩm trước thì cảm thấy như thế nào và khắc phục nó như thế nào ạ? Okay, so this is the question for you. So like when you have a really great movie like My Father Struck already, then do you feel like pressure for like the next project? Because like sometimes you may have more expectation and even like pressure because if you fail in the next project, then you feel what will you feel about it, and then like how can you like overcome the difficulties of like having a pressure of the very first film, good film like that. So My Father's Truck was my second year film that we make at the Masters. And then my final project, I presented the feature script based in My Father's Truck. And we shot before the pandemic, and we've been like this 2 years now, a bit on hold. And then I think it's a film that's personal for me, even though it's made here. So I think it doesn't matter if, people, maybe you cannot control the industry, the public. You need to put what you believe. And then I'm very happy with my the feature film now. After we've been going back and forth in the cut. I don't know next year we release if people are gonna hate or love but for me I'm happy. So that's I think what matters. Okay. Bây giờ sau đây là cái câu trả lời của thầy Mau, tức là sau khi đã làm xong cái phim Xe tải của bố thì thầy có cái đề tài tốt nghiệp, đó là một cái kịch bản phim dài, là bộ phim The Path of My Father. Okay, in Vietnamese, what is it? No, it would be My Father's Truck because of the Thầy của bố as well. Okay, My Father's Truck again. Okay, sẽ là phim Xe tải của bố nhưng mà bản phim dài. Thì thầy đã quay xong từ trước khi mà có dịch xảy ra rồi, và nó đã là 2 năm từ lúc mà quay xong, nhưng mà bởi vì mình có dịch bệnh và rất là nhiều những yếu tố khác nên cái bản phim thì nó vẫn đang hoàn thiện, và vẫn không biết là năm sau thì khi mà nó ra thì ý của khán giả là sẽ thích hay là không thích nó, hay là sẽ có những cái cảm nhận khác. Nhưng mà đối với thầy thì cái bộ phim dài nó vẫn là một cái cuộc hành trình cá nhân, đó là riêng tư và cũng là cá nhân, và thầy cảm thấy hài lòng bởi nó, bởi vì cái cảm xúc cũng như là cái dư luận thì đó là những cái mà chúng ta không thể nào control, tức là không thể nào kiểm soát được. Okay. I just want to add, recently there was an article about, the researchers are doing some app software like artificial intelligence that can try to predict and write scripts. And then there was a researcher saying it's impossible artificial intelligence will never gonna be able to write scripts because the stories are unpredictable, are somehow imperfect. Like maybe my father is Japanese, he grew up in Brazil, and I came Vietnam. And artificial intelligence, they can follow some patterns. They need patterns to follow. And in life, it's so unexpected, and things go so wrong, and that's why films are interesting sometimes. Thì tôi cũng có muốn bổ sung thêm, tức là tôi có đọc được một cái bài báo về một cái nghiên cứu, tức là người ta sẽ cố gắng sử dụng trí tuệ nhân tạo để mà viết kịch bản, nhưng mà cái việc đó thật ra là không thể, tại vì đối với từng câu chuyện thì nó có thể là hoàn hảo hay không hoàn hảo, nhưng mà cuộc sống hay cũng như câu chuyện nó đều đòi hỏi cái sự bất ngờ, nó không có những cái dự đoán. Cũng giống như là với tôi thì tôi lại làm, giống như đối với trường hợp của tôi là một cái người có dòng máu Brazil và Nhật Bản, nhưng mà tôi lại sống ở Việt Nam. Cái điều đó thì chắc là trí tuệ nhân tạo sẽ không làm được, bởi vì là trí tuệ nhân tạo thì luôn luôn cần những cái khuôn mẫu, những cái con đường để mà có thể sáng tác. Và đối với cuộc sống hay những câu chuyện thì nó rất là có nhiều những cái ngã rẽ, những cái bất ngờ ở trong đó. Okay, that's okay. I will start with another questions. Okay. Câu hỏi của bạn là, em có một câu hỏi là sau khi xem phim của thầy thì màu sắc của hình ảnh rất đặc biệt và ấn tượng. Có phải là do thời lượng phim ngắn có giới hạn nên màu phim sẽ nói lên nhiều điều hơn không? Và ngoài ra thì màu sắc của phim còn đóng vai trò gì trong phim ngắn ạ? Okay, so this is a question from a student. Like,
he's or she maybe was really impressed with the color of the film. She think that is really like special. So she asked like, is it because the duration of a short film is like much shorter than like the role of color is much more like important and emphasized than normal, and she or he would like to ask like about like in your opinion, what's the role of color in film, especially in short film? I think it's a bit funny because the first time I came to Vietnam, it was I think was October, November in Hanoi. And then we were researching. Then after we make the short, we shot between Christmas and New Year's. And I would always come, before living in Vietnam, I would always visit Hanoi around December and January. So for me, Vietnam was always very cold. I always think of Vietnam very cold because, and I think for us during that time was the winter was really, really cold that year. And that's how we felt, you know, because we're in the countryside, we're always freezing. So we always felt the colors that way. Also the relationship of the father and the girl, I wanted to reflect in the colors. So that's why I wanted to be more raw and cold. Thật ra thì nó cũng từ cái kinh nghiệm của tôi thôi, khi mà tôi quay thử với bạn mình ở Việt Nam vào tháng 10 hay tháng 11, bắt đầu đến lần đầu tiên cũng như là quay thử vào tháng 12 và trước Noel, thì đó là một cái cảm giác rất là lạnh, tại vì là tôi không có quen với lại cái khí hậu như vậy, cho nên cái cảm giác lạnh lẽo đó thì nó xuất hiện ở trong phim, và đặc biệt là lúc mà sản xuất phim thì tất cả chúng tôi đều cảm thấy là đặc biệt là lạnh, và cái màu sắc đó thì là nó phản ánh đúng cái thời điểm quay, và nó cũng phản ánh đúng cái mối quan hệ, cái câu chuyện và mối quan hệ giữa cha và con ở trong một cái bộ phim này. Yeah. So now I live in Saigon. It's very hot, so and then I have a different idea. But even when we make the feature film, I really want to shoot in the winter because I wanted to have that atmosphere, like the fog in the countryside, the colder colors that represents, I think, more the characters of the film. Bây giờ thì tôi sống ở Hồ Chí Minh, Sài Gòn rồi, thì thật sự mà nói thì nóng hơn rất là nhiều, nhưng mà cái bộ phim mà dài của tôi thì sẽ vẫn có cái bảng màu tương tự, tại vì đó chính là cái cảm giác của tôi về cái câu chuyện cũng như là về cái nhân vật ở trong cái bộ phim này, những cái màu sắc lạnh ở vùng nông thôn miền Bắc. Okay, so I have next questions here. Okay, this is the question in English. Hi, Mr. Osaki. Where can Hello. I find my father's truck? I want to watch the film again. Oh, maybe we can do another session or wait next year when we release the feature film. Okay. Okay, so this is okay, câu trả lời của thầy là mình có thể làm thêm một buổi nữa, hoặc là năm sau khi mà bạn có thể xem cái phim dài, bản phim sẽ tại của bố phim dài. Còn nếu mà tôi trả lời ở đây với tư cách là từ ngành quản trị công nghệ truyền thông thì các bạn có thể xem cái bộ phim này cho đến 24 giờ. Trong vòng 24 giờ nữa thì bộ phim sẽ tạm thời bị xóa, tại vì để bảo vệ bản quyền của thầy Osaki. Okay, so we have another question here, really long question. Em cảm thấy bộ phim này cực kỳ hay về cách sắp xếp tình huống, cảm xúc của nhân vật cũng như là chuyển biến tâm lý của nhân vật qua từng phân cảnh, màu phim và những yếu tố tạo ra bộ phim cực kỳ xuất sắc, và thông điệp cuối cùng của phim rút ra được là dù cha là một người khi ở ngoài xã hội có như thế nào đi nữa thì vẫn là cha của đứa con, và con bé vẫn không thể nào chối bỏ cha nó được, cũng ngầm nói lên nản thịt chó vào thời điểm ấy. Bên cạnh đó lối diễn của từng diễn viên cũng rất đặc biệt là diễn viên Trung Anh, lối diễn của chú cực kỳ phù hợp và lôi cuốn. Ok, cái này okay, so actually this is not a real question, but it's a comment. But I would love to translate the comment to you, so maybe you want to say something to him or to her. Okay. I feel like the film is extremely beautiful in the way that it creates the situation as well as the emotion of the characters, as well as the psychology development of the characters, and also like it's go through the every single scene as well as color and tone. And I also love the message of the film.
she said the message of the film is like whatever our father is in the society, he is still like he's still our father, especially the father of the younger. So the girl will never kind of like avoid that idea or that truth. And I also love like the performance of the actor, especially Trung Anh, because I think it's extremely attractive the way he performed the characters. Okay, so this is the comment of the student. Yeah. No, I think one thing about the script development that I think the students should think is that the more even though you have characters that antagonize each other, the more bolder and developed they are, and if you can show them in different lights, even though the father is harsh, but still love the girl, even though the girl loves the father, but she also makes mistakes, she also has flaws, then we can relate in a personal level with the characters. And I think that's something they should look into script writing in their works when they're developing. Make the characters very complex. Don't simplify. Don't make stereotypes. Đây là một cái kinh nghiệm mà tôi cũng muốn chia sẻ đối với bạn, đó là khi mà chúng ta xây dựng những cái nhân vật thì hãy tạo ra những cái nhân vật mặc dù là họ có thể đối lập với nhau, nhưng mà họ đều có những cái lớp và những cái layer, những cái khác nhau. Chẳng hạn như là đối với người cha thì cũng có vấn đề ở ngoài xã hội, nhưng mà đó vẫn là một người cha rất mực thương con, cũng như là em bé trong mối quan hệ với cha mình, khi phát hiện ra lỗi lầm của cha mình thì em bé cũng có những cái lỗi lầm của riêng mình. Nói chung là hãy xây dựng những cái nhân vật mà cái tâm lý cũng như là cái sự thật về họ là rất là phức tạp và complex. Dùng cái từ tiếng Anh đó là complex, bởi vì là đừng bao giờ chúng ta cố gắng đơn giản hóa những cái nhân vật của mình, tại vì khi mà chúng ta có cái sự phức tạp đó thì bản thân người xem cũng sẽ có thể liên hệ đối với từng nhân vật. Okay, thank you Mao. I have questions here. Okay, in Vietnamese first. Dạ, em có một câu hỏi thứ hai là theo em được biết thầy là người Brazil gốc Nhật, và bộ phim này thì để đã chọn bối cảnh tại Việt Nam, thấy điều này rất tương đồng với phim của đạo diễn Guillermo del Toro. Điều này sẽ tạo ra những thuận lợi và khó khăn gì khi làm phim tại một nước như Việt Nam hay là một đất nước không đa dạng sắc tộc như Mỹ? Okay, this is a really interesting question. He said like, I understand that you like Japanese Brazilian, so and then you chose Vietnam to shoot both of your films, and then I think it's really similar to the case of the Mexican director Guillermo del Toro. Okay, but she said like, but in the US, this is the country with different race. While in Vietnam, actually, like we not that diverse in terms of race. So, like, do you have any difficulties? Difficult with the race, in which sense? The difficult? Yeah, because like we, for example, I think she mean like because the States, the USA is a like more diverse country in terms of race, but here in Vietnam, for sure, like if you go out, you maybe only see only one race, maybe. Yeah, so like she said, like, is it like cause any kind of like difficulty for you in terms of like creating ideas for film? Okay, I think the idea of the race and the diversity. Of course, it's something we look from the outside. Brazil and US, they're very similar. We have like African American, Asian, European, indigenous, and in Vietnam maybe or Japan is more homogeneous. But still, when you go inside of the society, it's very diverse. Like there's not when you start to knowing people in I go Hanoi, people speak one way. I can, even though I don't speak Vietnamese, I see the way they behave. It's completely different from my friends in the South. It's different. People in the countryside is different. People who come from, for example, the little girl, she works with her mother. They sell street food. She really behaves in a certain way, and it's very different from my students from Hoa Sen. They come with computers, so there's so many diverse, even in a society that on the first look, you can say is homogeneous, but once you look really closer,
you see it's very, very complex. And now, for example, in the pandemic, we see there's a lot of people, for example, struggling. There are people who live in the islands and need help. So Vietnam is a very, very complex society. Thật ra mà nói thì đối với quan niệm của tôi thì cũng giống như thật ra Brazil cũng là một cái nước mà thật ra là có rất là nhiều những cái chủng tộc khác nhau, chẳng hạn như là chúng tôi cũng có những người châu Phi cũng như là người da trắng, người châu Âu. Nhưng mà thật sự mà nói đối với quan niệm của tôi thì là cái vấn đề về chủng tộc thì đó là cách mà chúng ta nhìn từ bên ngoài ra mà thôi, còn thẳm sâu từ bên trong mà nhìn ra thì thật ra Việt Nam hay Nhật Bản, mặc dù chúng ta có thể là không có sự đa dạng về mặt chủng tộc như những quốc gia khác, nhưng mà thật ra chúng ta đều có một cái sự đa dạng rất là lớn, bởi vì là đó là cái cách mà mọi người hành xử và bản thân mỗi con người, cũng như là về vấn đề văn hóa, cũng như là về vấn đề địa lý, thì cũng như là về background, về hoàn cảnh, thì chúng ta thật sự là có một cái sự đa dạng rất là lớn. Thank you. Okay, so this is the questions. Another question. Cho em hỏi một lý do để thầy chọn nữ diễn viên trong phim, và thầy thích nhất điều gì ở phong cách diễn của cô bé? Okay, so like this is the question about like why did you choose the girl for the film, and what feature of her in terms of like performance that you like the best? I think when we're casting, I was casting initially for the boy, and then what happened is that I think a lot of the boys in this age, they're very childish because they're 10, 11, and they're always playing. And another aspect that's particular for Vietnam, the girl in this age, 11 years old, especially from her social background, she works with her mother, already in the street food, she can cook, she can clean the house. So she really had so many things that I want in the character. Because I think one thing similar between Brazil and Vietnam is that kids can start working very early. And this is something for the parents, they see as something positive. In United States, they're going to say, oh my God, the kids work, it's so bad. But I think in Brazil and Vietnam, I think, oh, it's good. The father is teaching the kids. And this little girl, she works with her mother. And she was so mature, she was so confident. And then I just love it, all the things about her. Thật ra cái điều mà khi mà tôi bắt đầu casting những cái cậu bé đó là có một cái sự trẻ con nhất định, trẻ con trong ngoặc kép, mở ngoặc kép nha, tức là đối với những cậu bé 11 tuổi, nhưng mà đối với cái cô bé này á, thì nó rất là khác. Tôi nghĩ đó là một cái điểm tương đồng ở Brazil cũng như Việt Nam thôi. Đó là đối với cô bé này thì cái điểm đặc biệt đó là cô ấy bắt đầu phụ mẹ bán hàng này, rồi cô ấy có rất là nhiều những hoạt động với mẹ, và cô ấy có một cái sự trưởng thành, một cái sự tự tin nhất định. Và nó cũng giống như là ở Brazil hay là ở Việt Nam thôi, tức là đôi lúc thì trẻ em, đối với bố mẹ trẻ em mà làm việc sớm hơn một chút thì đó là một cái niềm tự hào của bố mẹ. Nó rất là khác ở bên Mỹ, cái việc đó là việc không được chấp nhận ở Mỹ. Thì bởi vì cái sự tự tin nó có ở cô bé này, nó đã thật sự là thuyết phục tôi chọn cô bé vào cái vai này. Yeah. Okay, so these another questions. How did you start your journey as a film director? I think I started. I attended college in Brazil for a visual arts school, and then I wanna make films, and I started work as an assistant. I think as many people do, and then I wanna. I think there's so many things. In Brazil and in Vietnam in terms of film industry, because it's not super developed. And then, there's people, by the time I was in college, there's not much, people don't value much script writers. Even now, the DOP will get better payments than the script writer. And then I went to do the MFA. I applied to NYU because, it's still US. They have a stronger schools in terms of script writing, and that's when I made this short, and then after the short I got the funding to make the feature, and then we go slowly, step by step. Ra thì khi mà ở Brazil thì tôi học một cái trường về visual, thì những bạn tôi thì làm những cái công việc đó, và tôi thì bắt đầu đi làm những công việc trợ lý liên quan đến phim ảnh. Tuy nhiên có một thực tế đó là ở Brazil á, chắc là cũng giống với Việt Nam, tôi bổ sung thêm thì cái
người viết kịch bản thì đôi lúc nó không có được coi trọng, hoặc ra lương cho đến tận bây giờ lương của người viết kịch bản chưa chắc đã cao bằng lương của người làm quay phim. Thì chính vì vậy nên tôi đã quyết định là nộp đơn vào những cái trường NYU, New York University, một cái trường điện ảnh tốt ở Mỹ, bởi vì ở Mỹ thì mọi người rất là chú trọng vào cái việc kịch bản. Và mọi thứ thì nó cứ bắt đầu một cách chậm rãi và từ từ thôi. Okay. So this is the questions. When building a characters in a short film, besides characters antagonizing each other to bring out the more human and relatable side of the characters, what are the techniques that can also work in a limited runtime? In a limited time? In a limiting runtime, it means like just a limited amount of time duration. I think the length never matters. Like, for example, can be a feature film or a short film, but the journey of your film is as interesting as the antagonizing relationship of your characters. Because when your characters, they can antagonize each other, they can bring different aspects of their personality. And even though they're father and son, they love each other, they can still have a conflict. They can still bring different sides from each other. And I think that's what makes films interesting, is when we can see people in a different light. We don't see them just in one aspect, but we see them in different aspects. Thật ra thì tôi nghĩ là với phim ngắn hay phim có thời lượng dài hơn thì cũng như vậy thôi. Khi mà những cái nhân vật mà đối lập với nhau, chẳng hạn như đối với bộ phim này thì trong cái cuộc hành trình đó nó sẽ phản ánh được nhiều thứ hơn. Ví dụ như là trong cái bộ phim này thì hai cha con rất là thương yêu nhau, nhưng mà họ cũng sẽ có những cái mâu thuẫn, và khi mà họ có những cái mâu thuẫn thì nó sẽ đem ra cho người ta thấy được những cái mặt khác nhau của nhân vật, những cái lớp khác nhau của nhân vật, thì từ đó thì câu chuyện nó sẽ có chiều sâu và nó hấp dẫn hơn. And I think that's something when I'm teaching at Hoa Sen, that sometimes it's very hard, because now the students, they watch Netflix, they watch HBO, and they understand the conflict in the X-Men film, because there's two heroes and they fight each other, and that's very clear. But sometimes the conflict is between two brothers and brother and sister, or between a couple, and it is still more subtle. And then when they bring the scripts, sometimes in the class, I say, but there's no conflict here. And I say, which film you like? And they say the films they like. And I say, you see the film you like. It's a lot of conflict between the characters. So you don't be shy. Bring the conflict. Even though they're closer people, they can still have a difference. Thì đây cũng là một cái vấn đề mà khi mà tôi dạy một số những cái lớp phim ở trường Hoa Sen chẳng hạn, thì là các bạn tiếp xúc rất là nhiều với lại Netflix hay là HBO, thì các bạn xem rất là nhiều phim siêu anh hùng. Thì những cái mâu thuẫn ở trong đó thì nó rất là rõ ràng, đó là mâu thuẫn có thể là hiện lên bằng những cảnh đánh nhau chẳng hạn. Rồi sau đó thì, nhưng mà bên cạnh đó mâu thuẫn thì nó còn có thể thể hiện ra ở rất là nhiều những cái trường hợp khác, chẳng hạn giữa như anh em với nhau, giữa những người trong gia đình, thì tất cả những cái đó là đều có mâu thuẫn. Và khi mà các bạn chọn một cái chủ đề về gia đình thì tôi thường nhận thấy là các bạn thường mang lên những cái kịch bản mà nó không có mâu thuẫn gì cả. Thì tôi thường khuyên các bạn và hỏi các bạn là bộ phim nào mà các bạn thích. Thì sau khi mà nghe cái câu trả lời xong thì tôi đều cố gắng chỉ ra, hoặc là những cái bộ phim đó thì đều có những cái mâu thuẫn rất là rõ ràng thì mới có cái bộ phim đó. Okay. Okay, so once again, I think you already answered this question, so that we may. Okay, so he wanna ask like, why did you choose Vietnam as the location for the film? Yeah, and then he would love to hear more about like the difficulties during the production. Production is always very complicated, because in this film, for example, we have that truck, and the truck's very noisy, and the truck breaks, and it was cold, and then we have the animals, we have the kids, so everything that could go wrong went wrong. And whenever you're making a film, low or big budget, things are gonna go wrong all the time. So I think one thing as well for the students when they're making the short films is to understand what's the core of the scene, what's the most important in each scene, because many things are gonna go wrong in the day. Maybe gonna rain,
maybe we're gonna have pandemic, lockdown, maybe we're gonna have one person gonna get sick. So you're not gonna have everything perfect when you are in the set. Will be many setbacks, many obstacles. So just learn what's the core of the scene. So if everything falls apart, you can protect that part. That's the most important. Thật ra nếu mà nói về những cái khó khăn của bộ phim này, thật ra thì có rất nhiều khó khăn. Các bạn có thể hình dung ra là cái xe thì rất là ồn, rồi cái xe thắng của nó có vấn đề và nó có thể bị dừng hoạt động. Và đặc biệt là với cái bộ phim này thì các bạn có thể thấy là có trẻ con cũng như là có thú vật, đó là những cái vấn đề đều có thể đi đến những cái gọi là wrong, hay là thất bại, hay là khó khăn, hay là bị dừng, bị gián đoạn. Tuy nhiên thì các bạn phải suy nghĩ đó là đối với từng cảnh phim cũng như bộ phim thì cái điều gì là quan trọng của từng cảnh đó. Bởi vì một ngày quay thì nó có thể rất nhiều điều xảy ra, và đặc biệt là đối với những bộ phim mà cái kinh phí cực kỳ thấp như những cái phim bài tập như thế này, có thể là trời sẽ mưa, rồi thì là lockdown, các bạn không thể nào quay được. Thì trong những cái tình huống như vậy, bạn sẽ vẫn phải biết được là cái điều gì là quan trọng nhất ở trong cái cảnh này, ở trong cái bộ phim này, để mà mặc dù cho tất cả nhiều điều có thể xảy ra chống lại cái quá trình làm bộ phim, thì bạn vẫn có thể đủ khả năng để mà bảo vệ cái điều quan trọng này, cái yếu tố quan trọng nhất của từng cảnh này. Yeah, okay. I think they can check on the Facebook page of the Hoa Sen that last semester we were planning the MOS film, and then in the last minute, cannot shoot, so let's try to doing Lego, let's try to doing animation. And then group they did in the clay, I wasn't expecting. And it's still, even in clay, even it's not perfect, but it's still very, very emotional, the work. And that was very nice. So I think they need to be prepared for anything. Yeah. Thì thầy có lấy ví dụ về một cái bộ phim mà các bạn có thể là xem được ở trên fanpage của ngành, mà lần trước thì cũng đã nhận được rất nhiều cái sự ủng hộ của các bạn. Đó là cái bộ phim cuối kỳ trong lớp dẫn nhập ngôn ngữ hình ảnh và âm thanh, Introduction to Sound and Image. Thì các bạn đều biết là cái nửa cái học kỳ vừa rồi thì thay vì là sản xuất cái bộ phim MOS là phim không thoại cuối kỳ, thì chúng ta đều phải ở nhà. Và lúc đó thì thầy có đưa ra một cái giải pháp, đó là thay vì quay cái phim không thoại bằng live action thì chúng ta sẽ phải phải sử dụng Lego, những cái đồ chơi, và chúng ta phải dựng hình ở nhà để mà quay nó. Thì đối với có một nhóm thì sau khi dùng logo xong thì họ đã chuyển sang là dùng clay, tức là đất sét để làm. Thì chúng ta có thể thấy là với một cái bộ phim như vậy, mặc dù là nó có thể là vẫn còn những chỗ chưa hoàn hảo, nhưng mà cái cảm xúc mang đến thì rất là thật. Và đó là cái cách mà chúng ta có thể gọi là ứng xử hay là tận dụng nó khi mà chúng ta gặp những cái bất lợi về mặt hoàn cảnh. Khi chúng ta không quay được ở ngoài thì chúng ta đã nghĩ ra và sáng tạo ra được thêm một cái giải pháp dành cho nó. Thì đó là một điều rất là đáng trân trọng. Yeah, okay. So I have questions here. This is a really funny question. Like, did you choose the location in the north of Vietnam because of the scenery, or because of the food culture, or because of the culture of that area that match the film? Yeah, I think it was. I said a bit at the beginning. So when I was a kid, we live a lot in this forest. Because of my father work with the rocks, is the type of engineer who always in the middle of the cave, on the top of the mountain, on the field, and that area just reminds me a lot of that, because it's sometimes a lot of roads, and then you don't see many people, and there's one or two small restaurants on the road, and since we're doing a road movie, it just reminds me a lot of that. Thầy thì có trả lời ở đoạn trước rồi, tức là bởi vì là tuổi thơ của thầy, bố của thầy thì làm một cái nghề liên quan đến đá, cho nên là thầy thường xuyên là ở trong hang, ở trên núi, ở giữa những cái cánh đồng, ở trong rừng. Thì cái khung cảnh ở miền Bắc Việt Nam nó gợi nhớ về tuổi thơ, và nó có một cái giá trị liên kết rất là mạnh. Đó là chính là lý do thầy đã chọn cái khung cảnh ở miền Bắc cho cái bộ phim của mình. Rồi, okay. So maybe like we have time for one or two more questions. So I would love to ask you a few questions about your teaching experience in Hoa Sen, in the media production and management department, as well as the film departments that we're going to have next year. So like, what do you think about the students? Like, how did they perform? I want to thank you very much, because actually
I saw my Facebook that's been 1 year. I think this week I've been at Hoa Sen. I remember we met last year in the coffee house to talk about teaching, and was about during the pandemic as well. And I think it's been very inspiring to be teaching, because I think it's interesting to see how the new generation think about film and what's their reference. We live in a world that's very globalized, so all the students, they have even they have more streaming than I. They have Netflix, they have HBO. Some students watch Amazon. So I think this new generation, they are very influenced by the streaming, and it's interesting to see how this influence plays in the work, and having close contact to them is very inspiring for me. Yeah. Thật ra thì sau khi mà nhìn Facebook thì tôi lại nhớ lại cái đêm một năm khi mà nói chuyện với Mau, nói chuyện với tôi. Ok, thì là sau đó thì Mau đi dạy ở Hoa Sen và được chứng kiến cái cách một cái thế hệ làm phim mới ở Việt Nam họ nghĩ gì về các phim ảnh, bởi vì chúng ta đang sống trong một cái thế giới mà toàn cầu hóa, cũng như là cái thế hệ trẻ bây giờ thì tiếp cận rất là nhiều với cái hình thức streaming từ Netflix, Amazon đến HBO. Thì một cái thế hệ được tiếp xúc nhiều với streaming như vậy thì nó cũng rất là inspiring, rất là gợi cảm hứng rất là nhiều cho thầy. So also for me to teach and be close is a way to understand the culture, understand the people, and when I read their scripts, understand what's important for them. Yeah. Cũng như là khi mà tôi được dạy các bạn thì tôi cũng là một cái đặc ơn khi mà được đọc cái kịch bản của các bạn, được hiểu hơn những cái điều gì quan trọng với các bạn và các bạn đang thật sự là nghĩ cái gì. Yeah. Okay, so maybe one more questions about like working with the actors. So chào các bạn, thì chúng ta sẽ có một thời gian cho một câu hỏi này nữa thôi. Ok, tôi sẽ đọc cái câu hỏi này. How hard will working with such a young actress is? Was it hard to tell her how to act the way you want her to act? Or did she bring joy to your crew? I think both. You know, working with the kids, it's always hard because the kids, any actor, young, is uncontrollable. You don't have, full control of what they're gonna do, and I think that's why you need to prepare and study a lot and know. I always tell my students, let's workshop the scene. Let's take the scene and see what's important. Let's think what you're gonna talk to the actor, because so many things can happen. Things like the little girl be hungry, or be in cold, or be in the bad mood, or they think something different from you, or even my actor, it was too cold and I cannot have them all day outside. So it's really important to prepare. When we think that we make films, you just go to the set and have big ideas. But no, as a director, you need to take your script, take your scenes, and prepare a lot. Because when you go to the set, there's so many things going on. And the more prepared you are, the better you can deal with the adversity. Okay. Thật ra với cái kinh nghiệm của tôi hay cũng bằng nhiều người khác thì là thật ra là diễn viên trẻ em hay là diễn viên người lớn thì chúng ta đều không thể kiểm soát họ hoàn toàn được, bởi vì họ vẫn là những cái diễn viên độc lập và riêng. Thì đối với tôi thì cái việc mà chúng ta có thể làm đó là chuẩn bị thật là kỹ trước khi lên set với diễn viên của mình, bởi vì là chúng ta phải biết được cái vấn đề, cái quan trọng nhất của cái cảnh đó là gì. Bởi vì khi lên set thì có rất là nhiều những cái yếu tố ngoại cảm có thể tác động đến, có thể là diễn viên họ bị ốm, họ cảm thấy rất là lạnh, hay là họ có cái cách nghĩ về nhân vật khác so với mình. Thì cái việc mà mình có thể làm đó là cũng giống như là khi tôi khuyên các bạn sinh viên, đó là mỗi khi chúng ta làm một cảnh phim thì chúng ta phải workshop cái cảnh phim đó trước với diễn viên để biết được là chúng ta nên nói gì với diễn viên. Cái cách chúng ta chuẩn bị đó thì sẽ giúp chúng ta có những cảnh quay hoàn thiện hơn ở trên trường quay. Okay, this is a really good way to end our Q&A session. So thank you so much, Mao, for spending time with us, and I think the student and also even the faculty have a great night so far, and have a chance to enjoy your film. So we wish you
luck with the feature film, and we hope we gonna see it next year, maybe this year. Okay, maybe next year. Okay, next year. Okay, yeah. I got it. I just want to say thank you so much for Yumi, for everyone attending, for Hoa Sen, for organizing. I'm looking forward for the new semester, the new classes of the students, and then regardless if we are in lockdown or not, I think we can keep doing good work, keep writing the script and preparing the project. Yeah. Thầy muốn gửi lời cảm ơn các bạn ngày hôm nay, cũng như là thầy nghĩ là hẹn sẽ gặp các bạn ở trong học kỳ tới. Dù là chúng ta sẽ bị lockdown hay như thế nào nữa thì chúng ta sẽ vẫn tiếp tục viết những cái kịch bản, chúng ta vẫn tiếp tục những cái dự án của mình. Ok, xin chào tất cả các bạn sinh viên rất là nhiều, và hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái chương trình khác. Ok, once again thank you Mao, and okay, see you next time. Okay, goodbye. See you. Bye bye.